Xin chào mọi người, mình là Trang. Mình đầu tư chứng khoán theo phương pháp đầu tư tăng trưởng. Kinh nghiệm của mình được học hỏi từ những cuốn sách về đầu tư tăng trưởng như là bộ sách Can Slim hay là bộ sách của phù thủy chứng khoán Mark Minervini. Mình sẽ tóm tắt qua một chút về cái phương pháp này. Đầu tư tăng trưởng là phương pháp mà mình sẽ luôn đi theo xu hướng tăng của cổ phiếu để tìm điểm mua. Một cổ phiếu dù có tăng tốt đến mấy thì vẫn sẽ luôn gặp phải những áp lực bán, khiến cho cổ phiếu bị rơi giá xuống một chút. Và nó sẽ cứ đi lên đi xuống như vậy. Và một cái khu vực như thế này chúng ta sẽ gọi nó là một nền giá. Một nền giá đẹp thì nên xuất phát từ một xu hướng tăng trước đó và có một vài đặc điểm về khối lượng ở trong nền giá sẽ giúp chúng ta có thể đánh giá được đây là một nền giá đẹp hay không. Và chúng ta sẽ canh lệnh mua khi nào? Chúng ta sẽ canh lệnh mua khi giá vượt ra khỏi đỉnh gần nhất trước đó để xác nhận rằng nền giá này đã hoàn tất và xu hướng tăng lại tiếp tục bắt đầu. Có một điểm nữa mà các bạn nên theo dõi, đó là độ thu hẹp biến động của giá trong từng cái lần điều chỉnh như thế này, đi lên và đi xuống. Có nghĩa là chúng ta nên thấy càng về những lần điều chỉnh cuối cùng thì biên độ của giá càng nên ở mức nén rất là chặt. Đây, vùng này giảm xuống khá là sâu. Nhưng mà đến càng những cái vùng gần cuối thì nó nên có sự thu hẹp lại như thế này. Theo phù thủy chứng khoán thì đó là mẫu hình VCB ấy. Và đến cái lần cuối là cái lần mà thắt chặt nhất, chính là lúc chúng ta cần phải canh điểm vào lệnh. Chúng ta sẽ cùng thử đi vào một cái biểu đồ thực tế. Đây là mã chứng khoán DHC, khung thời gian 1 ngày. Điều đầu tiên các bạn nhìn thấy ở trong này đó là nên có một xu hướng tăng. Chúng ta có một xu hướng tăng ở đây. Nếu các bạn chưa nhìn thấy thì các bạn có thể nhìn theo level 1, có nghĩa là chúng ta sẽ sử dụng các cái đường trung bình di động. Lần lượt là các đường MA 200, 150, MA 50 và MA 20 nên nằm theo thứ tự như thế này. Theo đúng lý thuyết ở trong sách của phù thủy chứng khoán, đó là nên mua trong một cái xu hướng tăng. Và trong cái bộ lọc của ông ấy thì ông ấy chỉ mua những cái cổ phiếu mà thỏa mãn được cái điều kiện này trước thì ông ấy mới xem xét đến những cái điều kiện khác tiếp theo. Ở level 2 thì các bạn có thể quan sát nhanh ở đây. Đó là chúng ta thấy cổ phiếu có những cái đỉnh sau cao hơn đỉnh trước và các cái đáy sau cao hơn đáy trước. Tức là nó đi theo hình bậc thang ấy. Đi theo hình bậc thang có nghĩa rằng là nó đang là một xu hướng tăng. Nó đang giảm rồi. Thế thì đây chính là một cái nền giá này. Chúng ta sẽ quan sát một chút xem cái nền giá này có phải nền giá đẹp không nhé. Nền giá càng đẹp thì cái xác suất thành công lệnh của chúng ta sẽ càng cao. Thứ nhất, các bạn hãy nhìn trong cái nền giá này. Nền giá này có mức giảm khoảng 30%. Đây là một mức giảm khá là tốt. Nó không quá sâu. Mức giảm quá sâu thì theo như mình nhớ trong sách thì mức giảm khoảng trên 60%, từ 60% đổ lên thì được coi là mức giảm giá hơi sâu. Và khi nó quá sâu như vậy thì cái nền giá đấy nó hơi khó có tỷ lệ thành công ấy. Nhưng mà nền giá này chỉ có mức giảm khoảng 30%. Ok, yếu tố thứ nhất khá tốt. Tiếp theo, chúng ta hãy quan sát khối lượng của những lần giảm giá và những lần tăng giá trong nền giá. Chúng ta quan sát ở bên trái, đây, những lần giảm giá. Chúng ta sẽ thấy rằng là khi giảm giá thì volume có dấu hiệu giảm dần. Rất tốt. Bên này cũng thế. Trong đợt giảm giá này, volume của nó cũng có sự giảm dần. Cái này thì sao? Trông có vẻ không giảm lắm nhỉ? Thế nhưng mà các bạn hãy có sự so sánh ở đây một chút. Trông nó có vẻ hơi cao và trông không giống là một cái sự thu hẹp của volume. Nhưng mà các bạn hãy nhìn ở phía bên phải của nền giá, tức là cái phía đi lên ấy. Ở cái phía đi lên thì cái volume nó lại nhộn nhịp hơn hẳn. Nó cho thấy là cái lực mua nó đang tốt hơn cái lực bán. Mặc dù cái lực bán này nó có thể bán xuống hơi thấp, thế nhưng mà nhìn chung theo volume thì cái lực bán nó vẫn đang vượt trội hơn. Chúng ta tiếp tục quan sát nền giá này. Chúng ta sẽ đợi đến khi nào? Chúng ta sẽ đợi đến khi mà nền giá này nó quay trở lại cái đỉnh cũ này của nó. Ở đây có một cái volume rất là lớn, thậm chí là cổ phiếu nó còn tạo gap ở đây. Đây là một điều rất là tốt nhé. Đây là một điều rất là tốt. Nó cho thấy rằng là có thể đây là một cái lực mua của tổ chức ấy. Cổ phiếu đã đi lên khỏi đỉnh rồi. Và đây chính là lúc mà chúng ta cần quan sát.
xem giá biến động như thế nào ở những vùng giá như thế này. Đây rồi. Đây chính là điều mà mình đang tìm kiếm. Mình tìm kiếm điều gì? Thứ nhất, như mình vừa nói, là giá nên có sự phá ra khỏi đỉnh để thể hiện rằng cái nền giá này nó đã hoàn tất và nó đang sẵn sàng cho một xu hướng tăng giá mới. Sau khi nó phá ra khỏi đỉnh thì chúng ta quan sát. Thấy ở đây có một cái sự thu hẹp của giá này. Đây. Từ đây xuống đây. Đây, xuống chỗ thấp nhất này là khoảng 30%. Từ đây xuống đây là khoảng 14%. Từ đây xuống đây là khoảng 10%. Chúng ta cứ lấy từ điểm cao nhất xuống điểm thấp nhất. Và đến đây thì cái độ thu hẹp của chúng ta ấy, nó chỉ còn khoảng 6% thôi. Rất là tốt. Vậy là nó đã đáp ứng được tiêu chí về mẫu hình VCB. Chúng ta quan sát cái điểm này. Thứ nhất, cái điểm này nó đã break qua khỏi cái đỉnh gần nhất của nó. Thứ hai là đằng trước cái cây nến này nó có một cái sự chững lại của giá, có một cái sự chững lại của một vài cái cây nến ở đây. Và thứ ba, cái volume từ từ đã, cái cây này nó vượt trội quá. Đây nhá, mình kéo ra đây nhé. Cái volume của cây nến này nó khá là cao. Nó cao ở đây là cao so với volume của những cái cây nến đằng trước. Chúng ta thấy là những cái cây nến đằng trước này, volume của nó phải thật sự tĩnh lặng nha mọi người nhé. Nó không nên quá nhộn nhịp và nó càng hẹp thì càng tốt. Có nghĩa là những cái thanh volume càng thấp càng tốt đấy. Và cái cây này nó vượt trội hơn hẳn. Nó cao hơn khoảng 1/2 so với những cái cây đằng trước. Thêm nữa, nếu chúng ta thêm một yếu tố vào đây, mình vừa thêm vào đây khối lượng trung bình của 50 cây nến. Thì mọi người thấy rằng là cái cây nến này có volume cao hơn cả volume trung bình. Ok, rất là tốt. Quá nhiều yếu tố ủng hộ rằng đây là một điểm mua lý tưởng. Và chúng ta sẽ vào lệnh ở đây nhé. Cắt lỗ thì theo CanSlim là mọi người nên cắt lỗ ở khoảng 7 đến 8%. Hoặc là mọi người có thể SL theo vùng giá. Mình thì mình hay để dưới cái vùng giá này, dưới cái vùng giá của cái đống nến này. Nó rơi vào khoảng hơn 7%, gần 8%. Ok, nó cũng trong khoảng CanSlim ấy. Hoặc là để dưới cái nến này. Nhưng mà với mình thì mình hay để dưới cái vùng giá này hơn. Mình thấy trong nhiều trường hợp thì nó an toàn hơn đấy. TP theo CanSlim là từ lý tưởng trong một lệnh là từ 20 cho đến 25%. Với siêu cổ phiếu nó có thể cao hơn, nhưng mà thường là hầu hết các lệnh thì hay chốt lời ở 20 đến 25%. Thì chúng ta để như thế nào đây? Mình sẽ để khoảng tỷ lệ là 3R nhé. Đó, nó rơi vào khoảng 23,26%. Cũng trong cái khoảng đấy rồi. 3R ở đây có nghĩa là mình chịu rủi ro của mình là sẽ mất 1, nhưng mà được thì mình sẽ được 3 nhé. Và mọi người nhớ, dù cái lệnh này có phân tích hay như thế nào nhưng mà cái tỷ lệ chiến thắng của nó cũng sẽ không thể hoàn toàn tuyệt đối là 100%. Chính vì vậy nên mọi người hãy thật sự tuân thủ cắt lỗ nhé, chứ không phải là chốt lời nhé. Chốt lời thì dĩ nhiên ai cũng thích rồi. Nhưng mà nếu mà giả sử mà nó có xuống đây thì chúng ta cũng nên cắt nhé, đừng có tiếc. Và giá đã tới điểm TP. Khi giá tới đây thì mọi người có hai sự lựa chọn. Một là chúng ta sẽ cắt hết ở đây. Trường hợp thứ hai là chúng ta có thể cắt 1/2 ở đây. Còn 1/2 thì mọi người hãy gồng tiếp. Bởi vì biết đâu cổ phiếu này nó sẽ tạo thành một cái siêu cổ phiếu. Mà siêu cổ phiếu thì nó có thể nó sẽ còn tăng lên tiếp. Tuy nhiên cổ phiếu này cũng không ngoại lệ là nó sẽ rơi trở lại xuống đây. Trong sách CanSlim thì có nói là khi cổ phiếu đi được khoảng 20 đến 25% thì rất dễ là nó sẽ quay trở lại. Cho nên là mọi người phải chuẩn bị sẵn điều này nhé. Mọi người hãy đặt cái điểm cắt lỗ về cái mức hòa vốn này. Để nếu có rủi ro gì xảy ra thì chúng ta vẫn còn ăn được 1/2 cái lệnh đằng trước, đúng không? Tất cả những điều này mình chia sẻ thì nó đều chỉ là một cái góc nhìn về kỹ thuật của cổ phiếu mà thôi. Để tìm được một cổ phiếu tốt, thậm chí là một siêu cổ phiếu có tiềm năng tăng trưởng tới 3 con số trong tương lai thì nó còn phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố. Chẳng hạn như là xu hướng của thị trường chung. Và thêm nữa đó chính là cái yếu tố cơ bản của công ty, lợi nhuận và doanh số. Điều này mình sẽ nhắc đến ở những video sau. Cảm ơn mọi người đã theo dõi lắng nghe. Hẹn gặp lại mọi người trong các video sau. Chúc mọi người luôn đầu tư thành công.